bán nguyên trái mà nó có ra này. Cái này có cắt lá không? Con nghĩ lá cũng không có lắc với lá sâu thôi nha. Lấy đường vô. Mấy cái mỡ này đi. Ôi, con vịt này nó ăn bao nhiêu nó ăn rồi. Mẹ xào thịt cho con tắt lửa chưa con? Cái ảnh nó có vấn đề. Để hết rồi luôn nha mẹ.
Mày giấu thì con để. Để đi. Ai chơi nữa chứ mà. And me. Ai vậy hả? Chào anh nè. À, nóng quá. Để vô bọc đi nè. Em cái ớt sao chị ăn cái ớt rồi? Gấp cái cánh mà má bẻ của em mà, cánh nè. Ủa gì hả? Ủa sao nó lủng lộn ta? Có hồn. Ừ. Mắm ngon thấy không? Ngon thiệt. Cái cần tay đi. Tấm đó nhiêu trái hả cô? Cô bán nguyên trái mà đâu có bán nửa trái đâu. Miếng gà này với nửa chục vịt.
minute. Trụng trước chi giờ nó da nó chặt bông hết trơn. Cái nào sẽ nấu canh nha. Cái nào sẽ nấu canh. Mình muốn kho hết luôn. Ôi nóng quá. Quá. Nhặt miếng cá và kho lưu riêng. Nếu kho cá thì cần lưu ý là lượng nước và lửa, nên kho ở lửa nhỏ và nước thì phải nhập mặt cá và từ từ để cho thịt cá săn lại. Đó là những gì mà mẹ mình dạy. Hương dưa hấu. Ấy rồi. So good. Mình quá giỏi. Ở đây có mọi người có ai thích ăn canh chua với cá kho. Một người con của miền Tây thì combo hai món này là the best. Đối với mình canh chua với cá kho là hai món mà gắn liền với tuổi thơ cũng như là một vị trí nhất định trong lòng mà không có một món ăn nào thay đổi được vị trí đó. Cho dù mình có trong mỗi giai đoạn mình có thích từng món, nhưng mà canh chua với cá kho là hai món mà mình yêu thích nhất.
Ta đây. Cheers. What the dog do? Wait a minute. What the dog doing? Không méo môn này hợp đây luôn. Ướt mà nó nhiều lại nhau. Từng ngày được bút. Lần này mình quay 3 ngày là mình 6 clip rồi đó. Mưa bão không? Mùa đêm mùa mưa rồi đó. Trong trời gì? Chứ mình là set up là ngày mai đi là mai nắng đâu. Con này là càng ngày tới ngày đó thì không muốn nắng luôn á. Nó ê cái răng chị luôn này.
Thank you.